bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc cái móc khóa túi trà như thế này, rất là dễ thương nè các bạn, và đặc biệt là rất là dễ móc luôn ha. Mình hướng dẫn rất là chi tiết. Mình hy vọng là ai cũng sẽ yêu thích cái móc khóa túi trà này nha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình len sợi tự do nha. Ở đây là mình sẽ phối hai màu chính, sẽ làm một cái màu đậm và một cái màu nhạt ở phía trên. Thì các bạn có thể là tự do phối nè. Còn cái miệng thì mình sẽ phối màu đen hoặc là màu đậm cũng được. Má hồng thì màu hồng này cũng được, màu hồng khác cũng được ha. Và hai hạt mắt size nhỏ nhất nha các bạn. Và các bạn nếu mà làm cột tóc á, thì các bạn sẽ chuẩn bị thêm cho mình cột tóc. Khi mà hoàn thiện sản phẩm rồi, các bạn sẽ để cái cột tóc lên đây và các bạn dùng len á, kết nó vô, kết cùng màu này luôn nè, rồi kết vô ha. Còn móc khóa thì các bạn chuẩn bị cho mình một cái khoen như thế này. Còn kẹp tóc thì các bạn sẽ dán trực tiếp lên luôn cũng được nữa. Rồi mấy cái màu này thì các bạn cần ít thôi à các bạn. Ví dụ như cái len này nè, nó 5 cộng thì mình sẽ chích ra 2 cộng để mà mình làm ha. Chuẩn bị thêm cho mình kéo cắt len, kim khâu len với lại một ít bông gòn để là mình nhồi vô cái này nha. Bây giờ các bạn sẽ lấy len ra để chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt trước nha. Muốn túi to hơn thì các bạn cứ tăng cái size kim lên nha. Các bạn sẽ móc cho mình 9 mũi móc xích, 2 3 4 5 6 7 8 9. Các bạn móc thêm một mũi nữa, đâm kim vào một cái chân móc thứ 9 này nè các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn, và những cái chân móc còn lại mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn cho tới cuối hàng. Như vậy là bên đây chúng ta sẽ có là 9 mũi móc đơn nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc phần đối diện. Bên đây 9 mũi thì bên đây cũng 9 mũi luôn nè. Vậy là móc cái mũi cuối cho mình thêm một mũi móc đơn nữa. Một. Rồi xoay qua đây là cái chân móc này, các bạn đếm là 2 3 4. Vậy đó các bạn nè, song song với nhau ha. Nè cái phần len thừa luôn nè. 5 6 7 8 9. Rồi như vậy là hai bên nó đã đều nhau rồi. Các bạn sẽ trượt mũi kết hàng. Rồi trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này và kết thúc hàng móc. Các bạn móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ hai, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một đơn, chân thứ hai một đơn, chân thứ ba một đơn, và làm lần lượt như thế đến cuối hàng luôn ha. Mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn đến cuối hàng. Thì 9 cộng 9 là bằng 18 mũi đó các bạn. Rồi các bạn móc đến cuối hàng luôn nha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này để kết thúc hàng móc. Xong hàng móc thứ hai móc lên một mũi móc xích để hàng móc thứ ba. Từ hàng móc thứ ba thì chúng ta sẽ móc thêm tới hàng móc thứ 7 luôn ha. Thì mỗi chân móc các bạn sẽ móc cho mình là một mũi móc đơn, tương tự như hàng móc thứ hai nha các bạn. Chúng ta sẽ có 7 hàng móc như thế này. Tính từ phần đáy túi lên tới miệng hết cái này nè là 7 hàng ha. Đây đang hàng thứ ba rồi nè. Rồi các bạn móc đến cuối hàng móc thứ 7 thì mình sẽ gặp lại các bạn nha. Bạn nào móc cái kim nhỏ á, các bạn nhớ móc tới khúc cuối á, các bạn căng cái này ra cho phồng lên cho nó đẹp ha. Rồi bây giờ tới cuối hàng móc thứ 7 rồi đó, các bạn sẽ trượt mũi nè. Rồi chúng ta sẽ cắt len nha, kéo nó lên. Rồi bây giờ các bạn sẽ giấu cái cọng len này. Chúng ta sẽ xỏ qua cái chân móc đầu tiên. Sau đó các bạn sẽ vô trong này nè. Các bạn giấu vô cái chân móc mũi móc đơn này nè. Có hai chân ở trong thôi. Rồi các bạn kéo len lên. Rồi chúng ta sẽ kéo ra, rồi dồn nó vô phía trong luôn. Lát nữa cái chúng ta dồn cái phần bông gòn á các bạn.
hồi nãy quên nói đó các bạn, chuẩn bị keo nến ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xác định cái điểm mà chúng ta sẽ dán mắt nè. 1 nè, 2 gì đi ha các bạn. Đó, dư dư ra như vậy. Rồi bây giờ mình sẽ chấm 2 điểm nha. Chấm điểm bên đây trước nè. Hàng thứ 5 và hàng thứ 6. Rồi, coi như là nó dư ra một mũi nè. Mũi móc đơn á. Rồi các bạn chấm bên đây, rồi dán lên. Là như vậy là nó đều rồi đó các bạn. Tiếp theo các bạn sẽ xỏ 2 cái cọng len á qua kim khâu len ha. Rồi các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt ở đây. Tạo 2 nút luôn cũng được cho nó dày dày các bạn nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xỏ qua ngang với phần mắt á. Nè, cái điểm này đi. Rồi bây giờ các bạn sẽ để nó xuống phía này luôn. Rồi ở phía trên này. Rồi các bạn sẽ đưa xuống phía này luôn. Làm cái này đi cho nó dễ dàng á các bạn. Rồi các bạn cũng sẽ giấu cái phần len màu đen này ở phía trong luôn nha. Ấy đại đi. Rồi các bạn sẽ dồn nó vô trong luôn. Các bạn làm nhiều cái thì các bạn hãy cắt bỏ. Để cái này mình thấy xong rồi. Bây giờ các bạn sẽ xỏ cái len màu hồng ra để chúng ta tạo cái má hồng nha. Rồi tương tự các bạn cũng sẽ thắt cho mình. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim cho cái điểm này đi. Đó, phía dưới mắt nha. Rồi đưa nó qua cái điểm này nè. Thấy nó còn mảnh quá thì các bạn làm thêm lần nữa. Rồi đưa nó qua đây. Đó, rồi bây giờ qua tới bên phần bên đây đi các bạn. Rồi đưa nó qua đây. Làm thêm lần nữa. Đưa nó qua. Rồi bây giờ các bạn cũng sẽ đưa nó vô phía trong nè. Rồi kéo nó ra luôn. Đó, dồn nó. Rồi các bạn lấy cái bông gòn hồi nãy mình chuẩn bị đó. Các bạn nhồi vô. Nhồi vừa vừa thôi. Rồi thêm một ít nữa ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái len màu trắng ra để chúng ta làm. Và chúng ta sẽ làm từ cái điểm nào. Bây giờ các bạn sẽ ốm cái miệng túi này lại. Nè các bạn, mình thấy cái chân móc ở đây với lại cái chân móc đối diện nè. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ kéo cái len màu trắng qua nha. Rồi kéo cái len màu trắng này qua. Móc lên một mũi móc xích. Rồi móc một mũi móc đơn vào cái chân móc đầu tiên này. Tức là mình sẽ nối cái miệng nó lại á các bạn. Đó. Rồi cái chân móc kế bên các bạn cũng nẹp cái phần len thừa này vô trong luôn ha. Rồi cái chân móc kế bên nè, đồng thời cũng là cái chân móc song song ở phía dưới. Rồi các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn.
Tiếp theo cái chân móc kế bên là chân móc thứ 3 đó các bạn sẽ móc một mũi móc đơn, mũi thứ 4, mũi thứ 5 nè, để này vô đó, mũi thứ 6, mũi thứ 7, mũi thứ 8. Rồi tới bên đây như vậy là nó đã bít rồi. Các bạn sẽ móc hàng móc thứ 2 của phần màu trắng, móc lên một mũi móc xích ha, dư cái cọng len này cắt bỏ đi, quay đầu móc lại. Các bạn sẽ móc mỗi chân một mũi móc đơn cho mình nha. 2 3 4 5 6 7 8. Hàng thứ 3 móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại, chụm chân đầu tiên và chân thứ 2, đâm kim vào chân móc đầu tiên, kéo len, đâm kim vào chân thứ 2, kéo len, được 3 vòng len trên kim, kéo qua hết luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc những mũi móc đơn đến cuối hàng chừa ra 2 chân móc cho mình nha. Rồi còn 2 chân móc nè, các bạn sẽ móc mũi chùm, kéo len, kéo len. Rồi chúng ta kết thúc hàng móc thứ 3, móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại, móc hàng móc thứ 4. Mỗi chân móc các bạn sẽ móc mỗi mũi móc đơn, móc hàng móc thứ 5, móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại, chụm chân đầu tiên và chân thứ 2, rồi chân kế bên móc một đơn, chân kế tiếp móc một đơn. Còn 2 chân móc nè, các bạn sử dụng mũi chụm cho mình nha. Đó, rồi các bạn sẽ kết thúc hàng móc thứ 5, móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại, móc hàng móc cuối cùng, đâm kim vào chân móc đầu tiên, kéo len, đâm kim vào chân móc thứ 2, kéo len. Rồi thực hiện một mũi chụm. Bên đây còn 2 chân móc nè, chụm mũi lại cho mình luôn, móc lên một mũi móc xích, cắt len, kéo ra. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy kim khâu len, chúng ta sẽ xỏ cái len này qua. Rồi các bạn sẽ ốm nó lại theo cái nếp gấp này nè, đó các bạn nè. Rồi các bạn sẽ đâm kim xuống phía dưới này đi, rồi đâm kim chỉnh ngược lên, sau đó là đâm kim qua bên đây. Rồi cái điểm đầu tiên, điểm thứ 2 nè, đâm kim qua để các bạn kết nối cái miệng túi á, cho nó xéo xéo gì nè, cho nó dễ thương nha. Rồi bây giờ các bạn đưa qua đây, kéo ra, rồi cắt len luôn. Bây giờ mình sẽ gỡ cái này ra nè, cái khóa này ra nè, rồi mình sẽ nối vào chỗ cái chân móc này ha nè, chỗ chân móc này nè, để mình làm móc khóa luôn nha các bạn. Cái chân này bên đây mình cũng sẽ làm, nói chung là nó ở điểm giữa là được rồi. Rồi các bạn đánh dấu như vậy đó, rồi các bạn sẽ luồn cái móc khóa ra nha. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà mình sẽ hoàn thiện được cái sản phẩm này. Hoàn thiện xong 2 cái móc khóa túi trà nè các bạn. Mình hy vọng là các bạn ai cũng sẽ móc thành công cái móc khóa này ha. Rất là dễ thương, cũng rất là dễ móc đúng không các bạn? Nếu mà các bạn yêu thích cái móc khóa này, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.